Xã Tam Nông tổ chức hội nghị tổng kết công tác dân vận chính quyền năm 2025 và triển khai nhiệm vụ năm 2026. Dự hội nghị có đồng chí Đặng Thị Bích Ngọc, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh. Với phương châm xuyên suốt là trọng dân, gần dân, hiểu dân, học dân và có trách nhiệm với nhân dân và mô hình xã chọn khu, khu chọn việc, công tác dân vận chính quyền trong năm 2025 trên địa bàn xã Tam Nông đã kết quả tích cực. Đã hoàn thành 4 nội dung dân vận cấp xã và 28 nội dung tại khu dân cư, huy động tổng kinh phí trên 4 tỷ 500 triệu đồng, trong đó nhân dân đóng góp hơn 4,3 tỷ đồng. Trong quá trình triển khai, xã Tam Nông đã gắn dân vận với cải cách hành chính, thực hiện quy chế dân chủ cơ sở, giải quyết thủ tục hành chính một cửa, công khai, minh bạch, nâng cao mức độ hài lòng của nhân dân. Tại hội nghị, các đại biểu đã ký kết chương trình phối hợp năm 2026 và khen thưởng các tập thể tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong công tác dân vận chính quyền.